Bộ Chính trị phân công bà Trịnh Thị Minh Thanh điều hành Tỉnh ủy Quảng Ninh. Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh Trịnh Thị Minh Thanh được Bộ Chính trị phân công điều hành Tỉnh ủy Quảng Ninh. Ngày 13 tháng 8, thông tin từ Tỉnh ủy Quảng Ninh, bà Trịnh Thị Minh Thanh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh được Bộ Chính trị phân công điều hành Tỉnh ủy Quảng Ninh thay ông Nguyễn Xuân Ký sau khi ông này có đơn xin thôi các chức vụ. Hiện, Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh có 3 người gồm bà Trịnh Thị Minh Thanh, Phó Bí thư Thường trực, ông Cao Tường Huy, Phó Bí thư, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và ông Đặng Xuân Phương, Phó Bí thư Tỉnh ủy. Trước đó, ngày 3 tháng 8, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp về công tác cán bộ theo thẩm quyền trên cơ sở báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và đề nghị của Ban Tổ chức Trung ương. Ban chấp hành Trung ương Đảng nhận thấy ông Nguyễn Xuân Ký và một số lãnh đạo khác đã vi phạm các quy định của Đảng trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương và các quy định về phòng, chống tham nhũng, tiêu cực. Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, các ông đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công. Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của các ông, Ban chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Nguyễn Xuân Ký và một số lãnh đạo khác thôi giữ chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13. Bà Trịnh Thị Minh Thanh, 51 tuổi, quê ở huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương. Trước khi làm Phó Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh vào năm 2021, bà Thanh từng làm Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Giám đốc Sở Tài chính, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh, Phó Bí thư Thành ủy Hạ Long. Bà Trịnh Thị Minh Thanh giữ chức Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh sau khi Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh Ngô Hoàng Ngân quay về Tập đoàn Công nghiệp Than, khoáng sản Việt Nam và giữ chức Chủ tịch Hội đồng thành viên của tập đoàn này.